Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay chúng ta lại gặp nhau ha các bạn. Thì mỗi lần gặp mình thì các bạn sẽ được mình chia sẻ một số cái loại cây, ví dụ như là một số cây cảnh văn phòng hay là ngắm những cái cây lan ở vườn nhà mình đó các bạn ha. Thì hôm nay mình ngồi ở vị trí này thì các bạn thấy có cái chậu lan ở phía sau mình, các bạn thấy không? Và đây một chậu nữa. Thì đây là bà liễu nha các bạn. Đây là lan bà liễu. Đó, mình vô một cái chậu to như thế này. Và thì cây nó đang cho hoa các bạn. Cây nó đang cho hoa như thế này. Các bạn thấy rất là tuyệt không các bạn ha. Hôm trước mình có giới thiệu với các bạn một cái loại hai cái chậu bà liễu của mình đó các bạn. Đó, thì mình vô hai cái chậu bự như thế này. Đó, thì hôm nay mình ngồi ở vị trí này để cho các bạn ngắm cây lan bà liễu của mình. Nó đã ra hoa ha các bạn ha. Đó, nó đã ra hoa rất là tuyệt vời luôn, rất là nhiều vòi luôn nha các bạn, rất là nhiều vòi hoa luôn đó. Rồi thì đầu tiên thì cho các bạn ngắm bà liễu với mình ha. Thì cái đến thì clip của mình chia sẻ với các bạn thì một số bạn có hỏi mình thứ nhất là về cái cây lan bạch hạc nha, lan bạch hạc các bạn hỏi là đã 2 năm rồi thì cái cây bạch hạc của mình nó như thế nào. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái cây bạch hạc của mình nó vẫn vậy các bạn. Chắc là cái này mình bị lừa thiệt luôn rồi đó. Các bạn hỏi nó như thế nào rồi, nếu có bị lừa thì cũng phải nói cho các bạn biết. Bao nhiêu năm trời mình nuôi nó vẫn vậy đó các bạn. Một số bạn hôm trước mình chia sẻ mình nói cây bạch hạc của mình trồng biết bao lâu rồi nó vẫn vậy đó. Thì hôm nay là đã 2 năm rồi đó, nó cũng vậy luôn á. Chắc là bị lừa thiệt rồi đó các bạn. Đây các bạn, nó cứ vậy hoài luôn, không có hoa mà cũng nó cứ thế này đó các bạn. Chắc là không đúng bạch hạc như là người ta đã giới thiệu rồi, mình cũng không biết cái lan gì luôn nữa. Thì trồng thì nó cứ vậy hoài luôn, không có hoa gì hết, lá thì nó như thế này. Thôi thì cứ trồng đi. Hoa phong lan chờ đợi mà các bạn ha, mình cứ chờ đợi đi, đến khi nào có hoa thì có hoa chứ chắc là không đúng bạch hạc rồi các bạn ha. Nó vẫn vậy đó, sau 2 năm nó vẫn vậy đó. Mình chia sẻ với các bạn là cái clip mà mình đập hộp cái bạch hạc mình mua thì sau 2 năm nó vẫn vậy đó các bạn đó. Thì mấy bạn hỏi chứ nó như thế nào rồi, nếu mà có bị lừa thì cũng cho các bạn biết. Thì hôm nay thì chắc là nó bị lừa, mình bị lừa thiệt luôn rồi đó các bạn rồi thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một cái loại cây cảnh văn phòng nữa các bạn. Một cây cảnh văn phòng gọi là một cái loại cây nội thất các bạn ha. Một cái loại cây nội thất, nó cũng là một trong những cái tên gọi là trầu bà ha các bạn. Hôm trước mình đã có giới thiệu với các bạn một số clip về trầu bà, ví dụ như trầu bà thường của mình nè, trầu bà hiện tại thì nó có một cái loại trầu bà nữa mà người ta gọi là trầu bà cẩm thạch chẳng hạn. Hiện tại có rất nhiều loại trầu bà. Rồi mình có giới thiệu với các bạn cái loại trầu bà lỗ, trầu bà cửa sổ á. Cái loại này các bạn, đây là trầu bà lỗ cửa sổ như thế này nè các bạn là hôm trước mình có giới thiệu với các bạn cái cây này rồi. Thì hôm nay mình cũng sẽ giới thiệu với các bạn một cái loại trầu bà nữa, nó cũng lủng lỗ như thế này, nhưng nó có một cái tên gọi khác nha các bạn. Nó có một cái tên gọi đó là trầu bà xẻ. Trầu bà xẻ nha các bạn. Nó to hơn rất là nhiều. Đây các bạn, cây nè. Thấy rất là to không? Đấy, lá rất là to luôn như thế này. Và cũng có lủng lỗ vậy luôn nha bạn. Đó, xẻ chính là lá nó xẻ ra như thế này nè. Này các bạn thấy nó xẻ ra không? Nó xẻ ra không? Gọi là trầu bà lá xẻ. Này các bạn. Đó, lá nó xẻ ra vậy đó. Gọi là trầu bà lá xẻ. Nó cũng lủng lỗ tưởng như là nó bị sâu ăn. Nhưng mà cái này, cái cây mình cho các bạn xem là nó bị sâu ăn thiệt luôn á. Cái lá này là nó bị sâu ăn cái chỗ này thiệt luôn á. Tại hôm trước mình không có coi á, cái qua mấy ngày sau mình ra là thấy sâu nó bò lên để ăn hết miếng chỗ này. Đây là cái cây trầu bà lá xẻ nha các bạn. Trầu bà lá xẻ hay còn gọi một cái tên gọi đó là trầu bà Nam Mỹ nha các bạn.
trầu bà Nam Mỹ, và một số bạn nữa gọi là trầu bà bẹ. Trầu bà bẹ vì nó có những cái bẹ bẹ thân nó bẹ như thế này nè, nó có nhiều cái bẹ như thế này nè các bạn, thấy không, gọi là trầu bà bẹ. Đó, thì đây là một trong những cái loại cây. Đó, mình để xa xa ra cho các bạn thấy thịt nó cao quá, các bạn thấy không, lá nó to như thế này luôn á, lá nó to lắm. Hôm nay mình ngồi ngay cái vị trí cái sân nhà mình, gió nó đang phất phơ luôn á, gió rất là mạnh nè, các bạn thấy không. Đây gọi là trầu bà lá xẻ nha các bạn thấy lá nó xẻ ra như thế này nè. Đó, đây là xuất xứ từ Nam Mỹ nha các bạn, hay còn gọi là trầu bà Nam Mỹ đó. Thì đây là một trong những cái loại cây nha các bạn, một trong những cái loại cây nội thất nha các bạn. Đó, một trong những cây nội thất mà người ta trồng á, là trồng trong nhà, trong mát nha các bạn. Nếu mà nói về nó sống ở tự nhiên ở phía ngoài, gọi là sống ở trong rừng luôn các bạn, thì nó sống ở những cái tán cây thấp các bạn. Nó sống ở với nhiệt độ gọi là với ánh sáng tán xạ, nghĩa là ở trong mát nha các bạn. Ánh sáng không trực tiếp, giống như tất cả những cái loại trầu bà mà mình giới thiệu, nghĩa là ánh sáng nó không trực tiếp chiếu vào cây, nên cái loại này người ta gọi là trầu bà nội thất các bạn, nghĩa là mình ta trồng ở trong nhà. Ở trong nhà thì cái loại này chúng ta thấy người ta hay sử dụng để trồng trong chậu cũng được, trồng trong chậu lớn, chậu cao cũng được. Nếu như mà cây này mà nó sống ở ngoài tự nhiên các bạn, nó cao khoảng 5 mét luôn á, nó cao khoảng 5 mét ở ngoài tự nhiên. Các bạn thấy cái lá bành kỳ luôn. Mình ngồi hôm nay mình giới thiệu cây này là nó che mất mình luôn. Nó sống ở trong tự nhiên là nó cao khoảng 5 mét nha các bạn. Rồi có thể trồng trong đất như mình đang trồng. Đó, trong chậu đất như thế này nha các bạn, trồng trong chậu đất như thế này, hoặc là các bạn có thể trồng thủy sinh luôn. Trồng thủy sinh thì bỏ vô cái chậu to. Chúng ta trồng thủy sinh rồi chúng ta bỏ những cái dung dịch thủy sinh, giống như là hôm trước mình giới thiệu với các bạn một số cái loại cây mà chúng ta trồng thủy sinh vậy đó các bạn nha. Có thể để ở cửa nhà nè, trong góc phòng làm việc nè, cơ quan công ty gì của các bạn nha. Hoặc là khi chúng ta xây nhà mà nó có cái khoảng không giếng trời các bạn, giếng trời á, thì người ta cũng hay trồng cái loại này ở trong nhà. Với cái bộ lá to xòe mà nó thường là nó hướng lên như thế này nè các bạn, thì nó có một cái ý nghĩa là đem lại cái sự may mắn tài lộc cho các bạn khi các bạn trồng. Với cái màu xanh xanh mát như thế này thì chúng ta trồng, mà nhất là trồng giếng trời các bạn, giếng trời trong nhà đấy, thì khi mà các bạn đi vô một cái khoảng không với những cái cây như thế này đó, thì các bạn thấy một cái màu xanh rất là tuyệt vời luôn, màu xanh của lá rất là tuyệt luôn các bạn nha. Đó, như thế này các bạn. Rồi chúng ta có thể là để mà thu hút tài lộc á, để thu hút tài lộc thì một số người thì có thể là trồng cái lối ra vào nhà của các bạn, ví dụ như cửa chính ra vào á, thì chúng ta để trong mát thôi. Đó, để trong mát thôi, cửa chính ra vào nó có thể là thu hút tài lộc các bạn ha. Cây này nó sẽ hợp với các bạn mệnh mộc, và hợp nhất với các bạn tuổi Ngọ nha các bạn, tuổi con ngựa đó, tuổi Ngọ đó. Thì các bạn thấy lá nó có những cái bẹ như thế này, gọi là trầu bà bẹ. Ví dụ như chỗ mình thì khi các bạn đi đến chỗ mua bán cây cảnh thì một số người hỏi cái cây này cây gì, thì người ta có thể là giới thiệu là trầu bà bẹ hay là trầu bà lá xẻ, vì cái lá nó xẻ ra như thế này, nó chia nó xẻ ra như thế này, gọi là trầu bà lá xẻ ha, hay gọi là trầu bà Nam Mỹ, là nó là một dạng trầu bà. Bẹ này nhìn đi giống như cái bẹ môn mình hay hái mình nấu canh chua phải không các bạn. Đó, nó bự nó to vậy, thì như mình nói là nó mọc ở ngoài tự nhiên là cao khoảng 5 mét luôn đó. Thì đây là một trong những cái loại cây nội thất đó, chúng ta có thể chọn lựa để chúng ta trồng trong khoảng không nhà các bạn, công ty các bạn, cơ quan của các bạn, để trong mát nha các bạn, để trong mát. Đó.
Rồi như mình nói thì nó cái điều kiện nó sống là trong mát giống như những loại trầu bà khác thôi, nên khi các bạn trồng thì các bạn tưới nước thì nó cũng giống như những cái loại trầu bà khác, nghĩa là khi các bạn tưới là nó tưới đẫm nước các bạn ha, tưới đẫm nước. Có một cái clip mình đã chia sẻ với các bạn cái cách tưới nước đó, thì lần tưới đầu tiên các bạn tưới đẫm nước và các bạn thăm đất, nếu mà nó ẩm nó còn cái độ ẩm thì các bạn, nếu mà độ ẩm nhiều thì các bạn đừng tưới nữa, thì các bạn thăm bằng ngón tay, các bạn để vào đất mà thấy nó độ ẩm nó vơi đi, nó ít độ ẩm lại thì các bạn hạ tưới các bạn ha. Cái loại này thì nếu mà bạn để trong nhà thì tưới là một tuần có thể là tưới 2-3 lần là được nha bạn. Nếu mà tưới nhiều quá nó cũng sẽ không tốt, nó sẽ bị dư nước thì nó sẽ cũng không tốt các bạn ha. Tại vì mình để trong nhà thì cái loại cây để trong nhà thì độ nước nó vừa đủ là được nha các bạn. Đây, hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cái loại cây, đó là cây trầu bà lá xẻ, tên cũng hay ha các bạn ha, hay là trầu bà Nam Mỹ. Cái lá này lá non nó mới mọc lên nè, nó bự che hết trơn mặt mình luôn. Alo các bạn. Che hết mặt mình luôn thấy không? Lá nó to như thế đó thì thích hợp với trồng trong cái chậu to hay mà. Ví dụ như cái chậu mình là hơi nhỏ nè, chậu này là mình trồng là hơi nhỏ này, này vô một cái chậu trắng ha, chậu sành trắng cao để ở góc nhà rất là đẹp luôn các bạn, rất là tuyệt luôn. Đó, thì hôm nay mình chia sẻ với các bạn thêm một cái loại cây cảnh văn phòng, một cái loại cây nội thất, trang trí nội thất, tên gọi trầu bà lá xẻ, một trong những cái họ của trầu bà. Nhìn thấy lỗ giống bị sâu ăn nhưng mà không phải nha các bạn. Đó, do cái đặc tính của nó như thế. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Hy vọng rằng các bạn luôn ủng hộ mình, nhấp ở phía dưới đăng ký và cho mình một like, đó là động lực để mình chia sẻ những cái clip tiếp theo nha các bạn. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn nhé.